virtues out of compassion for the sake of this assembly and all living beings. Please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung kính đại đức tạng thịnh, vì thứ pháp hội cập nhất thiết chúng sanh. Thịnh chuyển diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh tự ly khổ đạt lạc, tốc chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Saranto Suche Doye Alahadi San Miao Samputo Xie. Nam mô Tác Đắc Tha Toya Daya A La De Tam Miêu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, deep, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa, bai jie wan jie nan zao yu, wo jin jian wen de shou chi, yan jie ru lai zhen xue yi. Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good no advisors Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Quý Hóa, quý sư cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. 诸佛菩萨，师父上人，各位比丘呢，各位上智学阿弥陀佛。Okay, we messed up. The last 2 days we did not do the long line transference at lunchtime, did we? 2 ngày hôm nay mình đâu có làm cái hồi hướng vãng long thọ phải không? Okay, I will do it. I will take care of that. Okay. We on slide 203 after Amitabha Sutra lecture. Cái tấm số 203 của cái kinh A Di Đà. Doesn't change the slide? Okay. Probably sometimes you have interference from the cell phone and stuff like that. Every now and then we get interference. Probably, okay, maybe like this. Was okay? Yesterday was okay. How is it now? Better? Okay. Sorry about that. There is a world called utmost bliss. Có cái thế giới tên là cực lạc. There is has 4 meanings. Is that again? You have to take it out. I guess it's not resetting. It's okay now? Okay. So the 4 meanings in the there is cái có 4 ý nghĩa. First of all, it is a confirmation that there is for real
It is for real. Cái có này là Đức Phật Thích Ca Mâu Ni chứng nhận rằng, đích thân chứng nhận rằng có một cái thế giới tên là Cực Lạc. Okay, so he's affirming the existence of the Western Bliss Pureland. Thì Đức Phật Thích Ca chứng nhận có một cái thế giới tên đó. Alright? So, and therefore the objective there is to cause us to admire and to seek to be there. Lý do muốn nói có cái thế giới đó là tại vì làm cho mình thích thú và muốn cầu tới đó. Why is that? Because he's contrasting the utmost bliss world as full of happiness, of bliss, as compared to outside world, which is full of suffering. Tại vì Phật nhấn mạnh là ở cái thế giới cực lạc đó, họ rất là sung sướng. Ngược lại mình ở đây mình rất là cực khổ, mình có nhiều phiền não quá đi. We just have too many afflictions over here. Over there is all bliss. Ở bên đó họ chỉ là thấy sung sướng thôi, không thấy khổ. Okay. So these are the true words that the Buddha says, therefore to help us become single-minded. Đây là những cái lời chân thật của Phật làm cho mình chú tâm. Okay. Because when you hear the truth, okay, and you can trust it's the truth, then you don't have to force think about it. Tại vì người thông thường ta nói chuyện với mình thì mình không biết có tin được hay là không tin được. For example, when you hear other people speak say things, you're not sure how much you can believe. But this is the Buddha's words, therefore you can simply take it at its face value. Nghe người khác nói mình biết tin được bao nhiêu, nghe Phật nói mình có thể hoàn toàn tin tưởng được, không cần phải suy nghĩ. Alright. Number 3. This world is a real world, not like the attainment of these small vehicles where basically there is provisional, it's temporary. Cái này cái thế giới thật sự mà Đức Phật A Di Đà đã tạo ra thiệt sự, chứ không phải là một cái quả vị, một cái hóa thành mà của bên thành phần. Okay. Number 4 is a perfect manifestation and you can certify to it. Thứ tư, cái này là thiệt sự là cái nó có thật mà mình có thể chứng vào được cái này. Okay, any questions here? 204. Right now, the Buddha teaches the Dharma. Hiện bây giờ, Đức Phật A Di Đà đang giảng pháp ở cái thế giới cực lạc. Okay. Right now refers to the fact that this is the proper dependent retribution, not the past or the future. Cái này là nói về cái chánh y báo, có nghĩa là ngay bây giờ nó là có rồi chứ không phải đã xảy ra trong quá khứ hoặc trong tương lai. The beings there are able to enjoy, to learn the Dharma directly from the Buddha. Những cái vị mà đang sống ở cõi Tây Phương Cực Lạc đó hiện giờ đang được Đức Phật A Di Đà dạy. Cái đó là cái quả báo của họ. This is their personal retributions, the personal blessings. Okay. And over there, the Buddha is constantly teaching the Dharma. Ở bên cái cõi Tây Phương Cực Lạc, Đức Phật luôn luôn đang diễn pháp, đang nói pháp. Okay. And so you should quickly go there and draw near him. Nếu mà có phương tiện, có duyên thì nên tới đó mà thân cận với Phật để được nghe pháp. You go there, you always hear the Dharma. Ở đó lúc nào luôn luôn được nghe, được giảng pháp. And in doing so, you horizontally escape birth and death. Cái đó là một cái phương tiện để mình thoát ngang ra cái sanh tử. Because basically the primary means for our world to escape birth and death is attain arhatship. Những cái thế giới mình ở bây giờ muốn thoát sanh tử, mình phải đắc A-la-hán quả. Okay, that's the only way. Cách duy nhất thôi. Okay, no other way.
I should have known. Okay, sorry, my rechargeable batteries ran out, so I had to change new ones. Okay, so there is here refers to that right now there is you can believe that the Western Bliss Pureland exists already. Có nghĩa hiện nghĩa nó đã có rồi, nó đang có. The Western Bliss Pureland, the existence should encourage us to make a vow to go there, to escape birth and death. Biết cái chỗ đó thì nên làm cái nguyện, lập cái nguyện để mà tới đó, để mà thoát sanh tử. And there is a Buddha, Amitabha, who basically by practicing this Pureland Dharma door, you can also so obtain rebirth. Có cái Đức Phật này thì Đức Phật này nói là nếu niệm cái hồng danh của tôi thì sẽ được vãng sanh. Okay, any questions? Okay, 205. Shariputra, why is this land called utmost bliss? All living beings in this country never suffer but enjoy every bliss. Therefore, it is called utmost bliss. 二是佛告长老舍利弗，从事西方若是万亿佛都有世界名曰极乐，极都有佛号阿弥陀，现在说法。Oh well. Này xá lợi Phất, vì sao gọi nước kia tên là cực lạc? Ta sẽ gọi mà còn tên nữa. Okay. This is not my translation. Vì chúng sanh của nước ấy không có các khổ não, chỉ hưởng những điều vui, cho nên gọi là cực lạc. Okay, I have to translate this again. Okay. Now the Buddha goes into he asks a question and provide answers himself. Bây giờ vào cái phần mà vừa hỏi vừa trả lời luôn. In order to expand on the utmost bliss, to enable us to bring forth the faith. Tại vì như vậy sẽ dùng cái cơ hội để mà giảng thêm về cái cực lạc để giúp cho mình phát được cái lòng tin. The reason he has to do that is because Shariputra, even though he's foremost in wisdom, does not know what to ask about this Pureland Dharma door. Lý do Phật phải làm như vậy là tại vì mặc dù Ngài Xá Lợi Phất là mà đệ nhất về trí huệ bên thanh văn đó, nhưng đều vẫn chưa đủ trí huệ để mà hỏi về cái pháp môn tịnh độ. The Pureland Dharma door is a Mahayana Dharma door. Cái pháp môn tịnh độ, pháp môn đại thừa, thành ra những người thanh văn không hiểu được. So therefore the sound hearers have no way of have no clues as to what it really is. 209. Living beings, nói về chúng sanh. Living beings are made up of the five skandhas. Chúng sanh là do cái ngũ ấm nó tạo ra. Okay. The five skandhas are, 5 ngũ ấm là cái gì? Form. What? Form, feeling, thought, activity and consciousness. Ngũ ấm là gì? Là ngũ ấm là sắc, thọ, tưởng, hành với lại thức. Okay. The five skandhas basically are. Cái ngũ ấm là cái gì? Anyone knows? Ai biết ngũ ấm là cái gì không? Theo về hành thức là cái gì? Là cái gì? Đại khái là cái gì? Anyone?
Yes, what are they? I think they're translated means that coming together like a heap. The heaps. Skandhas are heaps. They pile up. Cái ấm là có nghĩa là nó có cái chữ phạn, có nghĩa là từng đồi, từng cái đống vậy đó. Những cái đống rác vậy đó. Nó chồng chất lên nhau. They pile up on each other. So what does it mean? They are the 5 kinds of confusions the 5 aspects of our confusion, 5 layers of our confusion. Cái ngũ ấm là 5 cái tầng lớp của cái vô minh của mình. Inside, cái trong nhất, sâu nhất là cái thức. The innermost layer is the consciousness. And then there's activity layer. Xong rồi có một cái thức, cái phần thứ nhì là cái thức. Xong cái tầng lớp thứ ba, the third one is thought. Thứ ba là cái tưởng. Thứ tư là cái thọ. The fourth one is feeling. The fifth one is the form. Cái ngoài hết là cái sắc. Those are the 5 different layers of confusion. Layers of confusion of living beings. This is what makes living beings confused. That's what makes living beings. Cái ngũ ấm là những cái nó làm cho chúng sanh thiệt sự là chúng sanh. Nó tạo thành chúng sanh. Is it clear? The 5 again. Okay. Inside out is 是 认识的是 Okay. 有行 还有想 还是有受 接受的受 Okay. 还有色 色受想行识 对 Okay. So the confusion from the outside, the outermost layer is the form confusion. Nói cách khác, cái mà làm mình mà bị tối tăm là cái sắc. For example, you look at a nice looking man and you get confused. Như quý vị thấy một cái người đàn ông đẹp trai, tự nhiên cái tâm mình nó tối ngay lập tức. Right? Only applies to women. We don't have that problem on the men's side. Cái đàn ông tụi tôi không có vấn đề đó. Tụi tôi chỉ kẹt đàn bà chứ không kẹt đàn ông. Most of us are only stuck with the women, not the men's side. See? Okay, so the form is what causes confusion right there on the outset. And then, let me describe it to you. See, this is very fascinating, the way that Buddha describes it, the nature of our confusion. Cái này là Phật giảng cái tính cách của cái mê hoặc của mình, cái tối tăm của mình. First of all, you see, you glance at a man and women get confused. A handsome man, women get confused. Dạng như nói, ví dụ bên phụ nữ, quý vị thấy người đàn ông đẹp trai một cái là bên kia bắt đầu là thấy tâm nó động rồi, bắt đầu nó tán loạn rồi, right? And then what happens? The man says, and comes over, you come over and talk to the man. Cái vị bắt đầu qua nói chuyện. So the women, see, this is what the problem with women. They see handsome man, they get confused. Okay, they get excited. Isn't that right? Có đúng không? Isn't that right? Anyone not get excited? Okay, no one. Okay, so we're still safe here. I will proceed. If anyone raises her hand, I kick her out immediately because the rest is not applicable to her. May là không ai giơ tay tôi đuổi ra ngoài. Tại cái phần nói tiếp này không có liên quan những cái người mà giơ tay lên. Okay, now, next thing is that you come over and talk to him.
Okay, cái quý vị tới lân la tới nói chuyện với ổng á. Okay, and then you talk for a while, and then he innocently brushes his hand against yours. Okay, nói chuyện một cái bỗng nhiên sơ ý đụng tay nhau. That's feeling. Đó là cái thọ. Anyone had that experience before? Not a man. See, quý vị không biết á, quý vị đàn bà, phụ nữ không biết á, tụi đàn ông tôi là phải như vậy, nhìn cái đã, xong tới rờ tay cái đã. See, this is the men's strategy, by the way. I don't know about text, but this is what most typical men do. You try to make sure you touch them. Isn't that right? Anyone does it? Có ai làm như vậy không? Not John, of course, isn't it? Of course, right? Because touches creates a feeling. Tại vì tại sao mình phải đụng nó tạo cái thọ. You agree with that, Lang? You see? Okay, that touch there, okay, creates the impression in your mind that you cannot, it's very hard to undo. Một khi mà đụng rồi, mà tạo cái thọ rồi á, là cái óc mình khó quên dễ sợ. Is that right? See, all the women, yeah. Now I know. It's too late. So for example, this is why society creates things like ballroom dancing. See, nowadays they're stupid. The kids don't know. They do like whatever, break dancing, whatever. No, that's wrong. When you do ballroom dancing, you're touching so many things, many body parts at the same time. Bởi vì cái đời xưa, cái văn hóa người ta khôn lắm. Ta có cái loại là nhảy đầm. Tại nhảy đầm là đụng tùm lum tà la hết đó. Ok? Bây giờ thời buổi này mấy người trẻ ta khờ vậy, ta nhảy mình không à. Dài. See, this is when I was a lay person. I made sure I took ballroom dancing. Hồi tôi còn trẻ, tôi tập đi nhảy đầm. I figured it out. Okay, because you have, that creates the feeling thing from the touch. Phải đụng nhau mới có cái cảm giác, đúng không? Right? Sometimes that first touch here, sometimes there's some like electricity exchanging. There's this spark. Anyone had that experience before? Right? See, it's only two of us. See, these guys are so chicken. Oh, not me. Don't look at me. We're mature. You're mature. Yeah. That first touch there, usually sometimes pretty magical. Right? Okay, so that creates that confusion. Okay, so let me recapitulate so that it's clear for you. Okay, your eyesight confuses you, the form confuses you. Okay, cái sắc á, nó làm tâm mình nó động. Tâm mình động xong rồi thì cái xã hội mình chuyên môn là có mấy cái nhảy đầm với đụng tay bắt tay này nọ, thì cái đó là làm cho mình có cái thọ càng dao động hơn nữa. Xong cái thọ rồi nó tới cái tưởng, khi mà có dao động rồi mình cứ vọng tưởng về chuyện đó hoài. As soon as you have that feeling there, you keep on false thinking about that. Isn't that right, huh, Tex? You false think about the smell, you false think about that touch, you false think about the voice, you false think about conversation, you daydream. Mình tưởng gì? Mình suy nghĩ về cái chuyện, về cái đụng chạm vừa rồi, mình suy nghĩ về cái mùi nước hoa, mình suy nghĩ về cái mùi hôi, mình suy nghĩ về cái lời nói người ta, mình suy nghĩ về cái cử chỉ người ta, cái vọng tưởng hoài à. Okay? So far so good? Yeah, I was just reminding you, there's a study on college student kids. They found that they think about, especially the boys, the men, they think about sex like every 22 seconds. Yeah, I heard that one too. Really fast. Like, 6 seconds. I thought 20 seconds. That long? No way. Yes. So one student asked after reading the study, what's he do during the other 20 seconds? Sorry. That's a bad one.
Ông nói là 22 giây sao mà lâu vậy? Có người nói ông nói là có người ta nghiên cứu, ta nói mấy cậu con trai 22 giây là nghĩ về cái tình dục một lần. Người khác nói là 22 giây sao mà lâu dữ vậy? Người khác nói nữa là khi mà cái phần còn lại không nghĩ về cái đó họ làm cái gì. Anyway, any questions so far? Có ai thắc mắc gì chưa? So far, it's consumed most of our time already, doesn't it? Bây giờ nổi ba cái thôi đầu tiên hết là mình hết thì giờ mình rồi, hết ngày mình rồi, đúng không? The whole day is gone already. So that's the nature of confusion. We confused, constantly confused. Lúc mình còn thức tỉnh, ba cái đó là mình nó tâm mình nó hồ đồ, nó tối lại. What's the fourth one? Cái thứ tư, the fourth one is formation or activity, which is basically a very low level of mental activities. Cái hành là cái phần nó cái tư tưởng nó ngầm ở dưới. Okay. It's like the undercurrent in water, giống như cái dòng nước ngầm ở dưới biển vậy đó. Là cái hành. Nó có mình không thấy được. Nó khó phá dễ sợ lắm. This is why the activity is very difficult to deal with. See, thought you can recognize it, right? You recognize a coarse thought. Cái tư tưởng nó nhảy lên mình nhận nó được. Cái hành mình nhận ra không được. Khó nhận nó lắm. Okay. Activity, sinh. Are you translating for Ru Ching or not? Are you lost? No, this is not on the slide. I'm just improvising. Ai còn nhíu mắt của ông giảng ở đâu vậy? Tôi nói vậy thôi, tôi không có chỗ mà giảng. So is that a form of thought? It's a form of thought, but very low level, low frequency form of thought. Okay? Low frequency. Yeah, very low frequency. Very subtle. Very subtle. And finally, number 5, consciousness. Okay? It's even lower level. Rồi cái cuối cùng á, là cái thức là nó còn thấp hơn nữa. Nó còn khó thấy hơn nữa. Okay? All right. Any questions so far? Yeah. Từ vô mới định minh á, thì từ một dạng ngộ là từ người ta đã sạch vô mới định minh, dùng từ năm đi ngủ ở Phải phá cái ngũ âm này mới giác ngộ được. So the question is, the enlightened beings, how do they become enlightened? They become enlightened by breaking through these 5 skandhas. It's only one way to become enlightened. You have to break through the 5 skandhas. Muốn giác ngộ phải phá cái ngũ ấm. This is Buddhist technology. Cái này là có Phật pháp mới có thôi. Tại vì before then, the worldly knowledge, they did not know of the existence of the 5 skandhas. The Buddha has to teach, bring that Dharma, Buddha Dharma to the world. He says, basically, there's something called the 5 skandhas. This is why you guys are so confused. Tại trước khi mà Phật tới cái thế gian này, thì những cái người ngoại đạo ta tu, người ta không có giác ngộ được. Tại vì ta không biết có cái sự có mặt của 5 cái ngũ ấm. Muốn giác ngộ phải phá cái 5 ngũ ấm mới giác ngộ được. Questions? So the consciousness is the same consciousness? No, that's the 8th consciousness. Yes. Thì mình thấy cái hành hồn á, cái hành ẩm á, cái hành được gọi là hành động, nó từ quá khứ hiện tại đến nay. Yeah. Okay. She said activity is from the past, present, and future. No, activity is refers to
the low level form of consciousness, of thinking. Hành là cái cách, cái lực của cái tưởng mà nó thấp hơn, rất thấp, nó rất tế nhị. Thức nó còn tế nhị hơn hành nữa. Thì càng ngày nó càng, cái tưởng á là mình thấy được, cái hành mình rất khó thấy, còn cái thức mình còn khó thấy hơn nữa. Okay? Now you know this is why we confused. Bây giờ cứ biết đại khái có năm cái tầng lớp làm cho mình tối luôn. Ngoài, think about it, folks. Right now, I don't know about you, I get confused by form. Tôi không biết cái vì sao, nhưng bây giờ tôi thấy sắc là tôi đã bị kẹt rồi. Mà không biết rằng on top of it there's something called feeling, something called thinking, something called activity, something called consciousness. You still need to cross. That's how difficult it is to get enlightened. Yes. So what is the distinction between activity and thought? They seem to be the same thing. No, it's not the same thing. Actually, it's the undercurrent. The thought is like the waves on the surface. Okay. The activity is the undercurrent underneath the ocean. You mean like the subconscious mind? Not the subconscious mind. Yeah, it's sort of subconscious, but there's no English equivalent. You have to learn use it. Call it activity. You save you with that. Okay. You cannot use English words for it because it's not the same meaning. Okay. Ordinary people, worldly dharma get confused over the concept. That's why it's safer to stick to Buddhist jargon. Ngoài là cái danh từ mà cái ngoài đời là gọi là cái gì? Gọi là cái what's subconscious in Vietnamese? Cái mà hả? Tiềm thức. Không phải tiềm thức, tại vì cái danh từ cái thế gian pháp người ta bị hiểu lầm nhiều, chẳng tham giữ cái danh từ Phật giáo thì nó chính xác hơn. This is why sometimes you have to pay by the bullet and learn the Buddhist terminology because it's much more accurate. Okay, there's no worldly equivalent for it sometimes. Thường mình dùng danh từ Phật giáo tại vì mình có cái chữ thông thường nè. Okay. You don't need to understand everything right away. Không cần hiểu ngay lập tức nha. Mình chỉ nghe để biết cái kiến thức thôi. So I'm only planting seeds for of knowledge in you, so that eventually you have to face it. It takes a long time before you have to face these walls. Còn lâu quý vị mới phải cần nhìn thấy cái này. Okay. Any other questions? Ai thắc mắc gì nữa không? Yeah. Thì xin thầy giảng cho đại chúng hiểu cái ngũ uẩn, cái ngũ ẩn sâu chỗ chơi như vậy thì con cũng chưa đủ khả năng để hiểu. The question is according to the Heart Sutra, the Buddha says the five skandhas are empty. That's how Avalokiteshvara crossed beyond suffering and difficulty. So can you elaborate on that, because this is an important part. Đương nhiên cái này quan trọng, nhưng đều từ từ, đây không phải cái chỗ để mà giảng sâu xa về cái này. I agree, it's pretty important. I do not want to go into great details about this because this is not the place for that. Cái kinh này không phải là kinh để mà giảng về ngũ uẩn. Okay. Cái kinh này là giảng về quý vị tìm cách giúp quý vị vãng sanh để quý vị thoát mấy cái ngũ uẩn, thoát cái kẹt này, tại cái ngũ uẩn nó khó phá, dễ sợ lắm. Okay. Bây giờ cái kiếp này mà phá ngũ uẩn nó rất là khó. Okay. So you have to remember the purport of the sutra. The purport of the sutra is to convince you that there's something called the Pureland Dharma door that enables you, gives you a horizontal escape. Okay. You should, so that you're aware of that and try to take advantage of that Dharma door. For us to try to break through these five skandhas is no easy task. Okay? And that's why I do not wish to explain the five skandhas yet. Vì vậy tôi chưa muốn giảng về ngũ uẩn nhiều, muốn giảng sơ sơ chứ quý vị biết thôi. Okay? Tại vì nó khó, dễ sợ lắm. Đừng nói chuyện gì xa vời, nói chuyện cái sắc không là mình kẹt cứng rồi. Let's face it, we stuck at form already. Okay?
Who does not like nice looking cars? Ai không thích chiếc xe Mercedes? Who does not like a Ferrari? Không ai thích chiếc xe Ferrari. You don't? Okay. Get out. No. See, the form is confusing already. Okay? And that's the outer layer. Tôi nhắc cái vị để quý vị hiểu. Nó khó khăn đến độ như vậy đó. Là cái sắc á, nó làm mình kẹt rồi. Mà nó xa, nó còn ở ngoài đó. Okay? If you break through that first wall, then you have to break through the feeling. Okay? Khi mình phá được cái sắc uẩn á, mình phải phá cái thọ uẩn. Cái thọ uẩn nó khó không thể tưởng được. Okay? I tell you why it's so difficult, John. Because that nice feeling you get from eating, it's very difficult to undo, isn't it? Cái vị nghĩ chứ coi, cái thọ nó khó đổi như vậy. Khi mình mới ăn trưa vừa rồi đó, ăn xong bụng nó no, nó ấm, nó sung sướng đúng không? Cảm thấy sung sướng, cảm giác sung sướng cái gì? Đâu có bỏ được cái đó đâu. Làm sao bỏ được cái đó? Dễ sợ không? Làm sao thấy nó là không được? How can you see that as empty? Impossible, right? Nó khó như vậy đó. Okay? And then the next layer is thoughts. Okay? Xong cái phần thứ ba, cái tường thứ ba là cái tư tưởng của mình. Mình cũng chết ngắt nữa. Tư tưởng là mình suy nghĩ suốt ngày, suốt đêm. We're thinking all day, right? And all that those thoughts are garbage. Tất cả chữ tưởng mình nghĩ trong ngày đó là toàn là rác rưởi hết. Nó khó dễ sợ không? You see how difficult it is. Okay? For you to try to break through the first three, it's impossible. Nó thiệt cái việc phá qua 3 cái lần đầu là coi như là vô phá không nổi đâu. This is why we tell you about the 5 skandhas, that it's that difficult, go for rebirth. It's your best bet. Nói cho người biết nó khó nó đổi như vậy, lo mà vãng sanh nó chắc ăn hơn. Okay? Is that clear? Any questions? Yeah. Phá là bằng nó thấy nó không. Good question. Thấy nó là không. Thấy nó là không. Thấy đồ ăn là không. Tôi đâu có biết, sao hỏi tôi được. She asked a question, very good question. I've been waiting for this question. She asked a question, how do you break through those things? I said, you see them as empty. She said, how do you see them empty? How do I know? I haven't seen them empty. They're not empty to me yet. So I don't know. Tôi nghe tôi không hiểu. Nói lại. Ok. Phải nghe chữ Tàu á, phải thấy chữ Tàu tôi mới hiểu được. Còn mà nghe chữ Hán dịch ra là nó mất nhiều ý nghĩa rồi. Tôi phải nhìn chữ Tàu tôi mới hiểu được cái họ nói gì. Như điều đại khái á, nếu mà tu theo cái kỳ kinh như vậy, tu chậm lắm, khó lắm. Cái đó là nói về nó còn hơi lý thuyết một cái. Lý thuyết á để mình giảng thôi, còn mà tu mà theo lý thuyết là chết. She asked a question about the Paranirvana Sutra, and a section where she quoted some old Vietnamese. I said, I need to see the Chinese character for me to know what it is, because when they translate it back to old Vietnamese, a lot is lost already. Okay? And if you see the Chinese character, and my next comment would be that it tends to be theoretical. On a practice level, you follow the theory here, it's very difficult. You need to translate the theory into concrete steps of execution. Nghe cái kinh á, là phải hiểu, mình dịch cái kinh bằng từng cái bước mình phải đi. Chân phải trước, chân trái, tùy theo, chân phải, chân trái. Như vậy mình mới tới được.
Còn nếu cái kinh chỉ là một cái hình, một cái hướng thôi. Ok? Như vậy mình khó thoát lắm. Ok? Thành ra cái nguy hiểm khi mà hiểu nhiều quá như vậy, chỉ hiểu được cái tổng quát thôi, không thấy được làm sao mà tới đó. Nó dễ sợ như vậy. Người ta nói người ta mà chẳng hạn như người ta giảng kinh, người ta chỉ nói là ta mô tả cái chỗ tới thôi, chứ không chỉ cái đường mình tới. Cái người thầy mới dẫn mình đường mình đi tới đó được. Chứ còn cái kinh chỉ là chỉ được chỉ cho mình biết cái chỗ đó thôi, chứ không cho mình biết đường. Chẳng hạn như là tâm bất sinh thức, sức bất sinh tâm, đâu có nghĩa gì đâu, làm sao mà làm được. Cái đó là cái mà cái người giác ngộ ta thấy rồi ta nói thiệt ra cái tâm nó không sinh cái thức đâu, thiệt thức không sinh ra tâm đâu. Nghe đó là xì khoái ngay lập tức. Tôi nghe tôi xì khoái ngay lập tức, tôi sợ ngay lập tức, tôi không hiểu. Có mấy thầy mới hiểu, tôi không hiểu được. Okay. Anyway, I elaborate in Vietnamese. What they do, so when you explain sutra, is they explain to you the general descriptions, or they say there's something, the destination. They describe the destination. They don't tell you how to get there. Only a teacher, a good advisors, teaches you how to get there. That's the same with the Chan school. Trong cái thiền tông cũng vậy. Mấy cái sách thiền tông chỉ dạy quý vị là cái chỗ thôi, chứ không dạy quý vị cái phương pháp mà tới. So for example, same thing in Chan school. They teach you about the destination. They don't teach you how to get there. Okay, they don't have the details. Okay, any other questions? Therefore, again, I'm not here to explain about the Payaskanda. Cái kinh này không phải là kinh để mấy cái phương tiện để mình giảng cái ngũ uẩn. Okay, I will explain the five skandhas when we go into maybe at other types of sutras, such as the Vasha Sutra or Shrangama Sutra. Chừng nào tôi giảng kinh, có thể kinh Lăng Nghiêm chắc chắn phải giảng cái này lại. Hoặc là về kinh Kim Cang có thể giảng sơ cái này hơn một tí này cho quý vị rõ. Okay, because each sutra is supposed to take you a little bit further along your cultivation. Okay, mỗi kinh nó dẫn quý vị tới gần cái mục tiêu hơn một tí. Okay, and in fact, this sutra here, this is why all sutras are contain the same principle. Thiệt ra những cái kinh nào nó có đầy đủ hết tất cả cái ý nghĩa của cái Phật giáo Đại thừa mình, nhưng đều thường giảng mỗi kinh là có cái dùng của mỗi kinh, thành mình muốn giảng hết tất cả. That's why we take our time to explain each sutra to expose you the different aspects of cultivation. Particular challenge. Okay, the challenge right now, the sutra here, is to convince you that you should buy insurance. Cái lý do mà giảng kinh này là để thuyết phục quý vị là nên mua bảo hiểm. This is what the Pureland Dharma door is about. Cái pháp môn tịnh độ chừng đó thôi là bảo hiểm. You buy insurance against reincarnation. Bảo hiểm nhân thọ, mà bảo hiểm mình bị khỏi đọa vào cái luân hồi. Mình thoát cái sanh tử. You buy insurance to escape birth and death. Okay? Any questions? All right. Living beings are also said to be born from the union of all Dharma marks. Chúng sanh cũng có thể nói là được sanh từ những cái sự hòa hợp của tất cả những cái pháp tướng. Okay, again, it's okay. Don't try to understand too much. Nói cho quý vị biết cái thôi. Đừng. Okay. The body itself arises from the false union of the four great elements, and it belongs to the form skandha. Cái thân là từ cái sự giả hợp của bốn cái tứ đại. Cái thân này của mình là sắc uẩn. Okay? Then cái đó là cái sắc uẩn của mình, cái thân này là sắc uẩn của mình. And then the first five consciousnesses, okay, make up the feeling skandha. 5 cái thức đầu tiên
là năm cái thức là the first five consciousnesses are the ear consciousness, cái nhĩ thức, cái tai, cái ý thức từ cái lỗ tai tới, ý thức từ lỗ mũi tới. Consciousness arising from your nose, consciousness arising from your eyes, cái nhận thức được từ con mắt mình nó tới. The consciousness arising from your touch, okay, cái thức nhận từ mình đụng chạm, okay, từ cái sự đụng chạm. And the consciousness arising from your mind, your mental recognition, rồi cái thức mà từ cái nhận thức từ cái óc của mình nhận ra, okay. All those combine to form the feeling skandha. 5 cái thức đó là nó tạo thành cái thọ uẩn. Yes. Right. Eye, nose, skin. Oh, taste. I'm sorry. You're right. I'm sorry. Yeah. Yeah, the taste. Yeah, you're right. Okay. Xin lỗi. Ông này nói đúng. Là cái 5 cái thức đầu là tôi quên cái ý là cái thức thứ 6, cái lưỡi á, là cái mùi vị, nó nhận ra mùi vị. I was wrong. Thank you for correcting me. Okay, don't come back again. Ông mới sờ lưng tôi nói đừng có trở lại nữa. Okay, anything else? Okay, so the five consciousnesses make up the feeling skandha. 5 cái thức đầu tiên của mình nó tạo thành cái thọ. All right, and then the next layer is the sixth consciousness. Okay, cái phần cái uẩn thứ 3 là cái tưởng, là nó tạo cho cái làn sóng tư tưởng của mình. Okay, we full of thoughts all day long. Cái tâm mình nó đầy, cái óc mình nó toàn là suy nghĩ không. Okay, you find yourself driving down the road, what are you thinking of? Okay, something. Mình đang lái xe, là mình đang suy nghĩ. Is that right? We're capable of multitasking, always thinking and doing at the same time. Vừa làm vừa suy nghĩ. Isn't that right? You meditate, you recite the Buddha name, you think about your girlfriend. All right, John? Or is it food? We all have some vice. Yeah, some vice. Yeah, okay. Some more than others. We think about our vices, in other words. Okay, so we're full of thoughts. The thoughts are interlacing. Cái tư tưởng nó xen kẽ nhau. Okay, constantly. That's how difficult it is. And then you have the seventh consciousness that waves of thoughts following each other. It's called formation. Rồi cái thức thứ 7 á, nó tạo cái sự phân biệt, thành nó tạo từng cái tư tưởng nó theo nhau, nó đeo đuổi nhau. Cái đó gọi là cái hành thức, cái hành uẩn. Okay, and then finally you have the eighth consciousness. Okay, that creates the consciousness skandha. Cuối cùng cái a la gia thức của mình nó tạo ra cái thức uẩn. So far, so good? Okay. Now, what are living beings? Chúng sanh là gì? Living beings are from the lowliest living being to the bodhisattvas, the equal enlightenment. Chúng sanh là ai? Chúng sanh là từ những người không phải Phật. Tức là từ người thấp nhất cho tới cái vị đẳng giác. That's why the Buddha Dharma has to be taught to the Bodhisattva with equal enlightenment as well, because they're still confused. Bởi vì Phật Pháp phải dạy cho ngay người Bồ Tát mà đẳng giác nữa cũng phải dạy cho họ nữa, tại họ vẫn bị vô minh như thường. Vẫn còn vô minh như thường. Vẫn còn vô minh. Yeah. Chẳng như Ngài Di Lặc nó còn vô minh, ngồi ở trên ấy, vẫn còn vô minh nữa, chưa thành Phật nữa. For example, Maitreya Bodhisattva still has his own confusion, even though he's up there. Not yet. He's not broken through the last one yet. He's enlightened, but he still has some confusion left.
Người ta giác ngộ rồi nhưng đều vẫn còn có phần vô minh ở trong, phải cần phá như thế. It's just like polishing a mirror. You polish part of the mirror, some of the light becomes clear, and the more you polish, okay, the more you can see. Cái giác ngộ nó giống như là mình chùi gương vậy đó. Bắt đầu mình chùi thì được một sáng, góc nó sáng, chùi tiếp thì góc nhiều, nó càng sáng nhiều hơn nữa. Nhưng điều ít nhất nó còn một góc sáng như người ta thấy được cái sự thật rồi. Even though you wipe out one clear out one small section, you begin to see the truth of that already. Thấy được sự thật rồi. Vẫn còn vô minh ở trong, vẫn còn cái chỗ chưa thấy. Cái chỗ mà họ không thấy nó kinh hoàng lắm, họ không cách nào thấy được hết. See, the Bodhisattvas, the equal enlightenment, they have one part of ignorance left. That part of ignorance is so subtle that they cannot see themselves. Khó thấy quá đi, họ thấy không nổi. Cái vô minh nó nhảy lên một cái là họ vô minh như mình luôn. Vẫn còn vô minh. Tại cái vô minh nó có nhiều cái tầng lớp khác nhau. She says, according to the textbook, it says the enlightenment is the people are confused because they recognize they get confused and the different various definitions of ignorance. I'm saying that's from a theory from ignorance has many layers, many levels. Okay, so the higher you rise up, the less confused you are, but you still have confusion. You still are confused about certain things. Okay, chẳng hạn như những vị giác ngộ. Okay, for example, những người mà giác ngộ. Oh, by the way, you know your Shifu passed away. You know, okay. Condolences, my condolences. I just found out yesterday. I was planning to go to attend his funeral, but it's too late. He's going to be cremated tomorrow, something like that. Yeah. So, anyway, những cái người mà người ta giác ngộ đi nữa là giác ngộ, ta gạt một phần vô minh thôi, chứ đâu phải gạt hết đâu. Khi nào gạt hết tất cả rồi mới thành Phật được. Bởi vậy Bồ Tát vẫn chưa phải là Phật vì vậy đó. Bồ Tát vẫn còn cái vô minh của họ. Chứ phải không, đẳng giác không phải diệu giác. Diệu giác á, hồi nãy tôi nói lộn, cái diệu giác là đẳng giác. Diệu giác là Phật rồi, Phật quả rồi. Tôi nghe không rõ, tôi xin lỗi. Okay, I made a mistake again today. That's 2 in a row. My goodness, this is a bad day. Diệu giác là thành Phật rồi, đẳng giác thì chưa. Diệu giác là hết vô minh rồi. I heard her, she questioned about wonderful enlightenment, which is the fruition of Buddhahood. I thought I heard her ask about equal enlightenment, which is one step above, below it. Okay? Any questions? Yes. He says in the Song of Enlightenment, the Master Yung Cha says that vô minh là gì? Vô minh Phật tánh. See again, she asked something in the old Vietnamese. In old Vietnamese, when they translate from Chinese to the old Vietnamese, a lot of it is lost. It's like poin sư, they have. Tại vì bên tiếng Hán cổ văn, Hán văn đó, nó có những cái âm thanh nó giống nhau, thành mình nghe không đủ. Cái Hán Việt mình đó, mà cái chữ mà dịch ra tiếng cái Hán Việt mà dùng cái từ chữ như giả, ngộ này nọ đó, nó mất nhiều nghĩa quá đi. Đọc cái chữ Hán Việt không á, nó chưa đủ.
I'm saying that the old Vietnamese, they Romanize it, so they have the bow in suits. You look at that, you lose a lot of meaning. You cannot look at it. Okay? Thành ra cái Phật pháp mình dùng cái Hán Việt đó là chết, là nó ý nghĩa nó mất nhiều quá đấy. They lost so much already. Yes, and that's why the Vietnamese still have to go back and learn the Chinese or the Sanskrit to really truly understand Buddhism. Thành ra người Việt Nam mình muốn học nghiên cứu Phật giáo tới nơi tới chốn phải học chữ Tàu hoặc học chữ Phạn, chứ còn tiếng Việt không chưa đủ, tiếng không là chết. Nó mất nhiều quá đi, cái dịch nó mất nhiều quá đi. There's so much is lost in translation in the Vietnamese. Okay, that's why when they ask these things in Vietnamese, I need to see the Chinese character before I can explain it. Okay. Thành mỗi lần hỏi tôi như vậy phải nhìn tôi chữ Tàu tôi mới đọc ra được, tôi mới nhìn nó được, chứ còn nghe chữ Việt tôi nghe tôi không hiểu. All right, any other questions? Okay. Now, the questions you're referring to is ignorance. Cái câu hỏi về cái vô minh. Okay. It's a very precise term in Mahayana. Trên cái vô minh á, vũ miệng. You follow me? Sorry? Ignorance is vũ miệng. Vũ miệng is very precise in Mahayana because vũ miệng here refers to the ignorance of the bodhisattvas. Cái phần vô minh này là cái phần mà đang nói về cái phần vô minh của Bồ Tát. Chứ không phải vô minh thường của mình. It's not about our common ignorance. It's not refers to our lower and coarse level of confusion. So we don't call it. They call it our lower level. What is it called? Cái phần thấp gọi là cái gì? Kiến hoặc no. View delusions. That's a lower form of ignorance. Okay, kiến hoặc tư hoặc. They have something called view delusions, thought delusions. Those are the coarser form of ignorance. Đó là cái loại vô minh, loại thô. Khi mà when you talk about ignorance itself, then you're referring to the ignorance of the bodhisattva. Khi mà Phật giáo mình danh từ Phật học mình nói cái vô minh, khi nói tới vô minh thì ra nói cái vô minh của vị Bồ Tát. Nó dễ sợ, vô minh nó dễ sợ lắm. Okay. All right. Anything else? Ai thắc mắc gì nữa không? Don't try to get. None of you is a bodhisattva. Chứ ai quý vị chứ ai là Bồ Tát, and don't worry about ignorance yet. Okay. I worry about view delusion. I worry about thought delusion. Tôi quý vị, tôi lo về cái kiến hoặc này, tôi lo về cái tư hoặc này. Okay. And then I worry about delusion as many as the sands, against sands. Xong tôi lo về cái vô minh mà nó đông giống như là cát của sông Hằng vậy đó. Okay? All right. Any questions? Nói gì? Vậy sao? Vậy sao? Mà sao? He says the journey to the west. What's it called? 游 something. 西游 something. 西游记 right. The records of journey to the west. 西游记. He refers to all these characters. They refer to the consciousness school principles. I don't think so. Tôi không nghĩ như vậy. Cái di thức học nó sâu xa lắm.
Huh? Yeah, no, it's just a Roman. This is a novel. Cái câu chuyện kể cho vui vậy thôi, chứ còn cái nó không có liên quan gì thức học. Di thức học nó rõ, nó sâu sắc hơn nhiều. The consciousness school is a lot deeper than these characters. No, không có đâu. All right. Anything else? Mấy đó là tầm bậy. Không cần. Mấy đó là rác, vất hết. Sư cô đọc nhiều quá, vất hết. She reads too much, and her head is filled with garbage. She dumped the garbage. Không cần thiết. Okay. Anything else? All right, moving on. 210, câu 210. How about living beings at the Western Bliss Pureland? Lúc mà tới chúng sanh mà sanh ở cõi Tây Phương Cực Lạc là sao? They're different from us. Họ khác mình. Okay. If you obtain rebirth, nếu quý vị đắc được được vãng sanh, your lifespan will be limitless. Cuộc đời quý vị nó dài vô lượng. Cái thọ mạng vô lượng. You have the sixth spiritual penetration, có được cái lục thông. Okay. You have heavenly clothes and food, có được thiên y với là thiên thực. You have no sufferings at all, and you have Dharma bliss constantly. Không có khổ và chỉ có sung mãn, pháp hỷ sung mãn. Okay? That's the difference. Mình khác họ chỗ đó. Okay? Yes. The six penetrations are like an immediate achievements, like as soon as you get there, you have those. Yes. Cái thần thông là khi mình sinh đó là mình được ngay. Yes and no. Actually, you happen to be born into the most of them, they will obtain six penetration. It's a group where they get stuck in one yin palace. They don't have it yet. Yes. Yes, they still have form. That's why they still have clothes and food. Hỏi là cái thần thông, lục thần thông có là ai có hết. Tôi nói đại khái ai cũng có hết. Có một cái nhóm mà họ không có được là tại vì họ bị kẹt vào cái lâu đài của ngài Quan Âm. Thành họ chưa có được. Nhưng đều khi mà thoát được, họ ra được cái đó thì họ sẽ có. Câu hỏi khác là họ có sắc không? Nó có. Phải mình vẫn còn áo quần và còn đồ ăn như thường. Okay. So, yeah, do the same as the Buddhas. Cái thần thông giống như Phật không? Xong bằng Phật được. Lục thông nó có cái trình độ nó khác nhau. Different levels of spiritual penetration. Certainly it's not the same as the Buddhas. But it's good enough. Đều đủ sướng rồi. Okay. Có lầu tận thông. Có luôn. Lục thông mà. Không còn phiền não nữa. Hết rồi. Yes? Anyone else? All right. Thầy khi mà mình làm hay làm cái gì thì phải giải quyết cho con nhiều hơn. Nhưng mà có cái là đặt được thiên ý và thiên thực là sao? Okay, so what is heavenly clothes and having heavenly food? Đồ ăn của trời với đồ ăn áo quần của trời là sao? Eng-Viet Pháp sư, của Dân Huệ Pháp sư, what is this heavenly clothes? Thiên y and thiên水是什么? Yeah, no need to sew, no need to go to the store. Thiên y là sao? Thiên y là mình nghĩ mình muốn mặc áo một cái là áo nó tới ngay lập tức. Nó tới ngay trước mặt mình. Not like this. No, you're wrong. Yeah, it appears in front of you, so that you can pick it. Okay, so for example, you can think of red, white, and blue,
The red, white, and blue comes. Chẳng mình nghĩ tới cái áo màu xanh, màu trắng, màu đỏ. Là nó 3 cái nó tới để mình chọn. Okay, then you pick one and you return it to Amazon. Okay, here you pick one. Here you order through Amazon, and then you return it. The two you don't like, right? Because Amazon has excellent return policy. Ở đây mình mua hãng Amazon đó, là mình cứ mua đại đi, xong mình thích mình trả lại, không tốn gì hết á. Okay? Thì cũng giống bên kia vậy. Mình nghĩ tới mình thích cái áo gì, mình nghĩ một cái nó hiện ra ngay lập tức, mình chọn một cái nó kia nó biến mất. So you pick one that you like and the other disappears. That's heavenly clothes. How about it? And you know what? It's not only that. Không phải như vậy không nữa. Mà cái áo đó nó mặc vào nó còn tốt hơn là mặc lụa nữa. It's even finer than the finest silk you can buy on this earth. It is so refined that, you know, that feeling there that you put on against your skin is incredible feeling. Cái áo đó mà mặc trên người đụng cái da mình nó sướng dễ sợ lắm. Even better than a human touch. Nó còn sướng hơn là người khác mà đụng mình nữa. Better than massage. I know some of them still go to massages. Có một nhóm người vẫn còn đi bấm bóp như thường. Okay. Yes. You're making it sound very effete. What? You're making it sound very effete. Yeah, very what? Effete. Effete, what does that mean? It means it's not very masculine. It's like, you know, sissified. You're really feeling pleasure of your clothes. You know. What's wrong with that? It doesn't seem very manly. Go back to Texas. Why do you think Texas? You have something in Beverly Hills where the fabric is so fine, you wear, you put against it feels good. I mean, this is why there's a difference between coarse fabric versus fine fabric. You agree with that? Yes. Okay. When you put on fine fabric, it feels much better than coarse fabric. You agree with that? Okay. Okay. So this is what humans value. The quality of the fabric, because it gives you that feeling. That's why I was describing the feeling of fabric against your skin is better than the finest fabric you can find here on this earth. That's what I was getting at. Somehow it came up to you as this guy is effeminate. Why? Does it show somewhere? My goodness. Stop it. Gớm. Ông này nghe giảng mà ông nghĩ là ông nói là mình sao mà yếu điệu dữ vậy? Nó đâu có yếu điệu gì đâu. Cái này là tại cái cõi người mình á là thích những cái loại vải, loại thô với loại mịn. Thì cái loại mịn nhất mình có trong cái cõi đời này nó không bằng cái loại mịn của thiên y. Thiên y nó tốt dễ sợ lắm, nó sướng dễ sợ lắm. Okay, what about so and not only does it appear but also it fits you perfectly. Cách khác nữa, cái áo đó mặc nó vừa đúng mình thôi. Okay. For example, in the 70s you have these flaring jeans. Chả những cái thích tại đời 1970 mấy cùng jean ống nó xòe ra ở dưới. Anyone know? Remember that? Ai nhớ cái ống jean xòe đó không? I'm dating myself. I know that. Okay. Flare bottoms. Never wore them. You wear them, right? I mean, that's a Texan thing. Anyway, so now, you know, when you in the 90s you buy these flare bottom jeans, you can't get them anymore. I'm waiting. I'm coming to in the 21st century. Give me time. Be patient, John. So what happens is that you cannot get the clothing unless it's manufactured. Here, it comes to you the way you like it. And in fashion as well. Nó vừa vặn cho mình, nó vừa đúng cái thời trang nữa luôn nữa. That's heavenly clothing.
Cái đó là cái đồ ăn, cái đồ mặc, đồ thiên y. Okay? Now food, similarly, food is the same thing. Đồ ăn cũng vậy. Okay? Perfect to your taste. Đấy. Nó vừa đúng cái vị khẩu vị của mình. For example, okay, some days you feel it salty. It's the beef steak is just right, salted just right. Okay? You go to, what is it, get that New York steak, and sometimes you put on too much salt, right? You do salt, right? Tex? Or you use Worcestershire, the sauce, whatever. I use fake salt. You use fake salt because you have that small problem, right? Okay. So anyway, sometimes you put on too much salt and it tastes not the same because of the spot, where there's too much salt on that. Okay. This heavenly food here, you never have to taste it. It's just perfect every single bite. Okay? Or some days when the wife is in a bad mood, oh boy, does the food taste horrible, doesn't it, huh, Randy? Tastes like poison. I don't taste food, actually. I'm not really good when it comes to tasting food. Everybody says you haven't tasted it. Well, let's ask John then. John. I don't know food. I don't know. Sometimes, you don't have a wife. You're no fun. Someone has a wife. Someone has a wife for me. Okay. Huh? Leave me out. There was a famous martial artist who was married, and it was Aikido guy in Japan. Yeah. He said his wife was a terrible cook, and so, but every time he ate her food, because he could go into samadhi, he could make it taste like the best food always. That's how he stayed married. He said that he would concentrate, and then whatever she made, he could make it taste good in his mind. Didn't bother him. That's too much suffering to me. No, actually, he transcended that suffering. You think about it. Tôi đang kiếm người có vợ, tại cái người vợ, quý vị phụ nữ đó. I'm going to speak in Vietnamese. You guys, none of you is married, so it doesn't apply to you. Okay. Cái người phụ nữ khi mà nấu ăn á, cái tâm lúc mà cái tâm thần quý vị đang lúc nấu đó, nó ảnh hưởng cái đồ ăn. Người đàn ông tôi biết cái đó. See, I don't know about tôi không biết người đàn ông khác sao, tôi biết cái đó. So, I see, I'm trying to tell them the people who cook, okay, the women at home who cook at home, okay, the mind when you cook affects the flavor of the food. I could tell. Ask Danny, and they can tell, right, Danny? Yes? You can tell when mom is in a good mood or when mom is in a bad mood. Can't you? Yeah, when she's bad mood, there's no food. No. Stay quiet for a while. Because when you're in a bad mood and you cook, oh boy, I mean it tastes horrible. No two ways about it. Okay? Khi quý vị mà cái tâm quý vị đang giận hay đang khó chịu, đồ ăn nó dễ sợ lắm. It's terrible. You can put as many salt and many MSG, makes no difference. It tastes still terrible. Isn't that right? No one dare tell you, huh? Mấy ông bây giờ nói, huh? You know? So the heavenly food, you don't have that problem. Cái đồ ăn nó không có. It's always perfect to your taste every single time. Mỗi lần ăn là nó đều vừa hợp khẩu vị của mình. Okay? What kind of form do you have? It's like close to human form? Just human form, yeah. Just human form. Only men. Yeah. Chỉ có đàn ông thôi, không có đàn bà. No women. I heard it's all women, no men. No, you heard wrong. Yeah. Nói không có đàn bà, không có đàn ông. That's what Master Shipwa said. He says all the women complained when he said that. It's all men. And they said, no. It's all women, no men. Then they were happy. Yeah. I'm not like Master Shipwa. I don't need to please you. It's all men, there's no women. Không có đàn bà. You no room for women, no use for women. Đâu có gì, đâu cần đàn bà đâu.
You don't need to cook. Đâu có cần ai nấu ăn. You don't need someone to sew our clothes. Đâu ai cần khâu áo như chúng tôi đâu. You see? You don't need anyone to take care of our children. Không ai cần lo. You see? No need for women. Oh. So we spend all our time here trying to detach, not to indulge, get out of the form, things like that. Yeah. So that we can go there and enjoy what we try. Truly enjoy life. Yes. That is interesting. Then why not enjoy now? Why not go right now? Why try to deny everything and then to go there to enjoy? Because it's not about denial. It's about maximizing your chance to go there. Because if you do it right, you will maximize your chance. You do it wrong, you will fall. Không phải tại sao mình qua bên kia mình sung sướng, mình phải ở đây mình phải cực khổ, mình phải từ bỏ, mình phải nhìn đủ thứ hết á. Tại nếu mình không nhìn á, mình dễ đọa. Mình nhìn thì mình dễ đi hơn. Okay. Yeah, people are salivating when I talk about food. The heavenly food is something else. Cái đồ ăn của quả tiên đó, nó ngon dễ sợ. It's perfect. Đồ ăn tiên nó hoàn hảo. Hoàn hảo. And it's just the right amount. It does not fill you up. Đồ ăn tiên đó, nó vừa đủ cho mình no thôi. Okay? You never overeat. Không bao giờ mà ăn thừa hết đó. You never have to worry about gaining weight. Không bao giờ lo lên ký hết đó. You see? Không có mập. There's no obesity up there. Okay? Or anorexics. Hoặc là người quá ốm, hoặc quá mập cũng có. Okay? Alright. Anyone else? Ai thắc mắc gì nữa không? Okay, moving on. Tiếp tục. 211. Utmost bliss. Okay, tại sao gọi là cực lạc? They know no suffering. All inhabitants know no suffering because they're born by transformation. Ở cái cõi này, chúng sanh là hoàn toàn không có cực khổ, tại vì họ hóa sanh. So, in contrast, where in our world we experience both pleasure and displeasure, but we can bear all sufferings. Ngược lại, cái cõi ta bà này là mình có cái sướng và có cái khổ, nhưng cái đặc biệt của mình nhận được cái khổ. Còn bên kia mình không cần nhận cái khổ. In the Western bliss Pureland, there's no need to endure suffering. You only have bliss. Chỉ có được cái lạc thôi. And they maintain purity in their entire lives. Cuộc đời họ thanh tịnh. Okay? Cuộc đời mình nó bất tịnh. Our lives is impure. Right? And our suffering is self-inflicted. Cái khổ là mình tự tạo đấy. And the bliss there in the Western bliss Pureland is unsurpassed anywhere in the universe. Khắp cái pháp giới này không có chỗ nào mà lạc hơn cái chỗ này, sung sướng hơn cái chỗ này. Okay. And the bliss is constant. It's never anything that there is no absence of bliss. In contrast to outside our world, our pleasure is as in regard to our displeasure. Okay. Cái cõi Tây phương cực lạc là cái lạc của đó nó tuyệt đối. Okay. Không có khổ gì hết. Ngược lại cõi ta bà mình cái lạc của cõi ta bà mình là nó liên quan tới cái khổ, phải có cái khổ mới có cái lạc được ở cõi này. Okay. For example, in our world, if you
what happens to us when we only know pleasure? Cái gì xảy ra khi mình thấy toàn là sướng không, chuyện ở cõi này? What happened? Come on, say the truth. Ở đây mình thấy toàn sướng không thì chuyện gì xảy ra? People would only know pleasure just being happy. Nói là người chỉ biết sướng không là rất bất hạnh phúc. Why? Conventional answer would be because they feel totally unfulfilled. They achieve nothing. So they just experience pleasure. Okay, yeah, okay, you want to say. Another factor about pleasure. You keep having the same pleasure continually for a while, it turns into its opposite. Pleasure is not, you can't just have a pleasure continually, it suddenly becomes suffering. Okay. The nature of pleasure is that it has to change. Cái sướng của mình ở đây nó phải đổi. If it stays the same, it's no longer pleasure. Am I correct? Yes. Yeah. Cái ở đây nếu mà cái sướng mình nó không có đổi, nó không còn là cái sướng nữa. We agree with that? You agree with that? The pleasure here has to change constantly. Cái lạc ở đây nó phải đổi, luôn luôn nó đổi. How so? Huh? You get bored. If it's the same, you get bored. Getting bored is suffering right there. Ở đây nếu cái lạc mà nó không có đổi á, thì mình sẽ chán. Cái chán là cái khổ của mình đó. Thành ra khi nào mình sướng, mình luôn luôn phải đổi chứ không thôi mình sẽ khổ. That's why every time you experience pleasure here, you need to keep on changing it, otherwise you will suffer. Immediately. If it does not change, you will suffer. If you experience suffering, you cannot escape it. Cái cõi mình là vậy đó. Nếu cái sướng mình nó không có đổi á, thì mình lập tức mình bị khổ, mình sẽ chán. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay. Whereas over there, there's no opposite. Ở đó, ở cái cõi kia nó không có cái sự phân biệt đó. Nó thường trực, cái sướng nó thường trực. The bliss there is absolute. Okay? So, if you buy into the concept that the pleasure has to change, nếu quý vị tin rằng á, đồng ý với tôi rằng cái lạc của mình nó phải đổi, cái cõi này phải đổi á, that I call suffering. Cái đó tôi gọi là cái khổ. You agree with that? Có đồng ý không? Because as soon as you experience pleasure, it has to change right away. It has to keep on changing, otherwise you will suffer from it. Therefore, in that need to change, it's suffering right there. Tại vì trong cái khổ, trong cái sướng đó, mình phải mong nó phải đổi. Trong cái mong nó đổi đó là cái khổ đó. It's that desire for the pleasure to change and evolve. That's suffering right there. You buy that or not? See, like if you want money, once you have a 1 million, you need to have more. Dạ, nhưng có tiền, có 1 triệu rồi phải đòi mà có thêm nữa. You need another million, cần thêm 1 triệu nữa. Okay. So the pleasure is very short-lived. Cái sướng mình có nó rất là cuộc. Okay, I don't want to depress you. Không muốn quý vị nói quá quý vị chán đời. Okay? Questions, comments? Yes. So in the land of ultimate bliss, you don't get bored, or there's infinite number of pleasures? You only have pleasure. No such a thing as suffering. Period. But can we get bored of the pleasure up there? No, you won't get bored. Bored doesn't exist. Bored does not even exist in vocabulary in Western Bliss Pureland. Ông hỏi vậy chứ cái đêm bên cực lạc có cái chán không? Chán trường. Tôi nói cái chữ chán tường nó không có ở cái danh từ ngôn ngữ tên cực lạc có chữ chán nữa. Không có chữ trường nữa. Chỉ có chữ sướng thôi. You only have bliss. Anyone else?
What? They're not allowed in, or that's what creates the... Yeah, it's only a men's club only. So that's what causes the bliss. Gotcha. I wouldn't go that far. I wouldn't touch a 10-foot pole. Okay. Anyone else? Yes. Yeah. Không bao giờ xuống, không cần xuống. Tu thẳng thành Phật luôn. Phần lớn họ tu thẳng thành Phật luôn, để thường họ không tu thẳng. The question is, do you become a Buddha straight? When you're born there, and you become a Buddha. You don't ever have to come back here. I said, that's right. You can become a Buddha in one lifetime. Một kiếp thôi thành Phật. Okay, guaranteed. Okay, so she says, so does it mean all the great bodhisattvas they're there and they cultivate until they become Buddhas? I say no. She says it's better to be there. No, once you become a great bodhisattva, it's better to be here. Khi cái vị thành đại Bồ Tát rồi phải trở lại đây tốt hơn. Why is that? Tại sao như vậy? Trở lại ta bà. Làm Bồ Tát trở lại ta bà. You become a bodhisattva, that's when you want to come back here. Yes. Why? Lots of challenges to overcome, lots of people to teach, and you can go through a residual karma. Because you become a glutton for punishment. That's the difference between bodhisattvas and ordinary living beings. Ordinary living beings are afraid of punishment. Bodhisattvas are not. Khi mà họ thành Đại Bồ Tát rồi, họ sẽ trở lại quả Ta Bà. Tại sao như vậy? Họ khác mình chỗ đó. Người thường dân như Quảng Ngân như vậy là sợ khổ. Còn Bồ Tát thích khổ. They become masochists. Họ thích khổ dễ sợ. Okay? Remember this morning. Nhớ sáng này không? Remember this morning. Remember what did I tell you? Okay? Great Master Sheng Yi stayed on to our world for over 10 years to continue to suffer. And he made no progress at all in his Kung Fu. Ngài Thanh Nhất bệnh tới nơi, sắp chết tới nơi. He could have easily have left because his body is sick and weak. No, he stayed on to continue to suffer. He did not go back to Western Bliss Pureland. Ngài Thánh Nhất, tôi nói là đã lúc mà thân mình nó già, đã bệnh hoạn tới nơi, vẫn ở tiếp thêm 10 năm, hơn 10 năm nữa để khổ tiếp. Mà công phu không tiến bộ. Để làm gì? Để chịu cái khổ. He's seeking suffering. Amy says, really? Really? It's nonsense, right? Because we fear suffering. They don't fear suffering. Họ không có sợ khổ, mình sợ khổ. Okay? We are afraid of pain. Mình sợ đau. Who's not afraid of pain? I mean, who's afraid of pain? See? Everyone is afraid of pain, right? Có ai sợ đau? Raise your hands now. Be honest. Ai cũng sợ đau thì mồ. Okay? He's not afraid of pain. I can tell you that. Because to be living his sick and old body for that long of a time is a lot of suffering. A lot of suffering.
Hả? Tôi sợ đau, sao không sợ đau được? Nói tầm bậy. Ngồi riết cũng sợ chứ sao không sợ được. She says, I'm not afraid of pain. Of course I'm afraid of pain, especially leg pains. Okay? All right? So that's the difference. The difference is that when you become a bodhisattva, that's when you begin to seek suffering. Cái gì mà thành Bồ Tát rồi á là sẽ tìm cái khổ. You no longer want to avoid it. Mình người thường mình né cái khổ, Bồ Tát đã tìm cái khổ. All right, any questions? Ai thắc mắc gì không? So that's why when they become a bodhisattva, if you go to Western Bliss Pureland, khi quý vị tới Tây Phương Cực Lạc tu đón thời gian thành Bồ Tát rồi, you become a bodhisattva, that's when you come back here. Sẽ trở lại cái cõi Ta Bà này. There's a fire somewhere. That's why all this noise. Yeah. Okay. Any other questions? Yes. Okay, let me translate into Vietnamese first. Câu hỏi là cái vấn đề khó khăn cô là ngồi cái chân nó đau. Tôi nói là ngồi chân đau mà cô nó ngồi 2 tiếng ngồi chịu không nổi nữa, thành ra phải dậy làm sao ngồi mà không thấy cái đầu, quán đầu là cái không. Okay. She says that the problem she has with cultivation is that sitting, she can't sit for too long. 2 hours too much. It hurts too much. She can't handle it. And she says, if I'm beyond that, then teach you how to contemplate the pain as empty. Then there's no pain. Okay? Very easy. Would you like to know? Quý vị thực sự muốn biết không? Okay? Thực sự muốn biết không? You guys really want to know how to do away with leg pains? Okay? Thực sự muốn biết không? Okay. Okay. Who wants to know? Let me make a very quick survey here. Who wants to know how to do away all your leg pains? Okay. Everyone, right? Except for 2 nuns, chỉ có 2 người sư này không muốn biết thôi. Okay. Không biết hả? Okay. Everyone seems to know, right? Except for Randy and no leg pains. Okay. As soon as leg pain comes, it's gone. Would you like to do that? Muốn ai biết mà tay chân mà tay bắt đầu đau một cái là nó hết ngay lập tức. Is that what you're looking for? Phải không? Very easy. You take a knife, you chop it off. Chặt cái chân nó đau, lấy cái dao chặt cái chân một cái là hết đau ngay lập tức. Yeah. You think I'm kidding? Cái vị nghiện tôi đùa hả? I'm telling you to use your Vajra knife. Tôi nói cái vị dùng cái dao kim cang chứ không phải dao thịt. Dao thịt chặt nó chân nó đau sao không đau được? If you take a real knife and you chop your legs off, of course it still continues to hurt. I was referring to the Vajra sword. When you chop it off, when your legs are no longer there, it's no more pain. Nếu quý vị có thể dùng cái dao kim cang, nó chặt chân một cái chân nó mới biến mất rồi thì đâu còn gì nó mới đau nữa.
Okay? Okay, now, the question then is, where is this Vajra sword? Cái câu hỏi thực sự là cái dao kim cang này ở đâu? Where do you find it? Right? You think I'm kidding? I'm speaking very profound Buddhist principles. Quý vị cứ tưởng tôi đùa hoài, tôi đang giảng cái pháp rất là cao minh, rất là sâu, thâm sâu. Question is, where is this Vajra sword? Cái dao kim cang này ở đâu? It's your wisdom, right? Cái đó là trí huệ của mình, đúng không? Mình tìm cái đao kim cang, tức là mình tìm được trí huệ rồi. If you find the Vajra sword, then you have wisdom already. Okay? Everyone says, yeah. Just tell me where it is. Ai cũng muốn nói, thầy nói quanh coi gì, thầy nói thẳng nó ở đâu đi. Just show it to me. Okay, X and Y coordinates. I said, if you want to find that Vajra sword, very easy. Muốn kiếm cái dao nó dễ lắm. You keep on sitting, ngồi hoài sẽ thấy ngay. Ước is totally unimpressed. It's so unscientific. My friend, it is so scientific. Cái này là hoàn toàn sự thật. Muốn hết khổ, phải khổ trước. You want to end suffering, you have to suffer first. No other ways, không cách nào khác hết. Đó là trí huệ, that is wisdom right there. Phải chịu khổ. Cái vô minh đó là mình né cái khổ. Bởi vì những ngài Bồ Tát ta có cái trí huệ rồi, ta kiếm cái khổ. You have, in order for you to end suffering, you have to endure suffering. This is called wisdom. This is why the Bodhisattvas seek suffering. Because in seeking suffering, they attain wisdom. Tại khi Bồ Tát mà kiếm cái khổ, các ngài đắc được cái huệ. Chứ không phải các ngài dại đâu. Don't think they're stupid. Don't think that Master Shangyi is out of his mind to stay in his body to continue to suffer. Because he used his chance to unfold his wisdom. It is so difficult to obtain a human body. You better utilize it to open your wisdom. That's what he did. Cái thân này, thân người nó rất là khó đắc. Thằng Ngài Thánh Nhất khi mà đắc được cái thân người này, dùng nó hết sức luôn, tới nơi tới chỗ để mở cái huệ ra. Đó là cái hành động Ngài Bồ Tát, đó là trí huệ Ngài Bồ Tát. This is the Bodhisattva wisdom. Okay? Never mind, right? Just show me another way. Cái vị nói vậy thôi chứ phải chỉ cách khác. Okay? Let me tell you something. There's no other way. Không có cách nào khác hết á. If I found another way, nói thiệt quý vị, nếu tôi kiếm được chỗ khác rồi ấy, okay? You know what I would have done? Okay? I would have sold it. I would charge you money to come in. Thế thì tôi kiếm được cái nào khác á, tôi bắt quý vị trả tiền vào mới nghe tôi mới giảng. Isn't that right? You would do the same too, won't you? Right? Guarantee that you become enlightened, like John can become enlightened without having to endure suffering and pain. You have to charge money for it, my friend. It ain't going to be free. It's only free because you have to do it. Cái pháp nó rẻ, nó miễn phí, tại quý vị phải làm. Thánh thể nó lấy tiền được. Because you have to endure the suffering, we can't charge you for it. We can't guarantee
anything for you. Không ai có thể bảo đảm cái cam đoan là cái gì với quý vị hết. For example, yesterday she talked of a disciple of a monk who's forming a society or Lotus Club or Pureland Club where people pay monthly or something like that, and at the end of life they will attain rebirth through Western Bliss Pureland. Ngày hôm qua có kể, sư cô có kể có một người thầy này là mở một cái hội là mỗi tháng trả tiền, góp tiền vào, thì khi mà họ chết thì họ sẽ được cam đoan sẽ được vãng sanh Tây phương cực lạc. Would you like to know where that club is? Quý vị muốn biết cái club nào ở đâu không? John, would you like to know? Why bother, right? I mean, it seems like such a good deal. How much are you willing to pay for a month? Mỗi tháng quý vị muốn trả bao nhiêu để được cái đó? Routine, how much are you willing to pay per month? To obtain rebirth for sure at the end of your life. Think about it. It's worth it, right? Really? How much? Think about it. Okay, let me ask you honestly. I want your honest opinion here. Okay, if you know of such a club, or you know that you join that club and you can pay monthly or weekly or annually, so that at the end of your life you are guaranteed rebirth through Western Bliss Pureland. How much are you willing to pay? Tôi hỏi cái vị lại, nếu như cái việc biết cái chỗ mà có thể tới mỗi tháng mình tham gia cái hội đó, rồi mình mỗi tháng mình trả góp cho người ta, rồi cuối cùng cái chung mạng chung của mình á, mình chắc chắn mới được vãng sanh, thì quý vị sẵn sàng trả bao nhiêu mỗi tháng? I'm asking you honestly. Yes, Ruching, how much? Bù xình.等一下。You wait a little bit. Okay. She says that she can't believe that there's such a guarantee. I'm saying, never mind. If such a guarantee really exists, okay. Then how much are you willing to pay? I'm asking you. Nếu thực sự có chỗ mà cam đoan được quý vị sẵn sàng trả tháng bao nhiêu? Yes, text. How much are you willing to pay? Per month, whatever. One pack Camel cigarettes, một gói thuốc. Okay. Do I hear more than one pack of cigarettes? Có ai trả hơn một gói? Yes, 2 pack of cigarettes. Có người 2 pack. Do I hear 3? Do I hear 3? Do I hear 4? Bao nhiêu mình cũng trả. If you ask me, I pay anything. I pay any price. Tôi thiệt sự quý vị hỏi tôi á, nếu tôi biết if I knew such a place, let me tell you, I pay any price they ask me. I'm willing to pay any price. Don't you think? If you know such a thing as utmost bliss, and you go there and you become a Buddha in one lifetime, aren't you willing to pay any price to get there? Right? So if they ask you for any amount of money, then they're being stupid. Nếu như quý vị biết có thể cái chỗ mà cam đoan quý vị dẫn quý vị đi Tây phương cực lạc được á, okay? Thì tôi sẵn sàng tôi trả bất cứ cái giá nào tôi cũng trả hết. Họ hỏi bao nhiêu tôi trả bấy nhiêu, đúng không? Thành cái người mà hỏi giá là người dốt, không có hỏi giá. Cái giá phải cao, đủ cao mới xứng đáng chứ. Còn cái giá mà thấp quá thì đâu có xứng đáng đâu. Sao mà hỏi giá được? Chỗ tầm bậy, sao mà tin cái chỗ có chỗ như vậy được? Therefore, I just proved to you that such a place does not exist. Such a guarantee does not exist. If you really know, you really have such a guarantee, John, why bother with John and all of you Basi local? Huh? I would go and put it up for bid. One time deal. That's it. Why bother with you? $50 from you a month, 1 pack of cigarette from Tex for a month.
That's a pittance. That's a waste of my time. You can sell more than just one. You didn't say you only have one ticket. No, I sell one ticket to one person, the richest man on earth, or maybe sell 10 of them. That's it. I retire. Why bother with you guys? Huh? Think about it. If I really can guarantee, why do I bother with you, Basilo, who can at best give me, whatever your life saving is worth? I go to the richest man and sell it to them, right? Sure. Agree? Yes. So it's nonsense. If you have such a guarantee, I would never sell it to you. That's my proof. I go for bids. I never sell it. That's what smart businessmen do. Market price. Smart or greedy? It's the same thing in business. So, Ruching, you're right. It's nonsense. There's no such a guarantee. So only stupid people would believe that guarantee. I don't believe it. Because he should have asked more from me. If I give him $100 a month, he should have asked me for 200. Tại vì như vậy không thể tin được người ta. Tại vì nếu người ta hỏi mình 100 đồng một tháng, nếu mà tôi là người ta đã đòi 200 rồi, dài mà đòi 200. If you can ask, you can get 200. Why should you ask for 100? Vô giá, sao mà dài như định giá cho nó, để thị trường nó định giá, mình định giá. I let the market determine the price. I won't set the price. Because I have the guarantee. You don't. You have to bid for my guarantee. So this guy is bunk. Cái người này người tầm bậy. Sao mà tin được? Alright? So I only give you a worldly proof. Okay? And the other aspect I don't care to tell you about because that's more involved from a cultivation perspective. This guy is in big trouble. Về phương diện tu hành, cái người này đại tầm bậy. Đọa địa ngục. I mean, you're talking about big time the hell. I don't see how he can be saved from the hell. Không cách nào người nào thoát địa ngục hết. I don't see any way to save him. Cứu không được. Because he destroyed the Pureland Dharma. Nó phá cái pháp môn tịnh độ luôn. Đây là chuyện của ma quỷ. This is the work of the demons. Okay? Even the Pureland Dharma cannot save him. Ngay cái pháp môn tịnh độ cứu nó không được nữa. Nó dễ sợ như vậy, tội nó nặng ở độ như vậy. Is how grave his offenses. Okay? If he comes to me and say, get me the 49 day, get me rebirth flag, I say, no thanks, I can't help you. I will tell him flat out, I don't have enough power to help you. Nó tới nó, ông tới ông cầu tôi, cứu tôi hả? Tôi nói thẳng luôn, tôi không đủ sức để mà cứu ông. Tội ông nặng quá đi. Okay. Anything else? Ai có thắc mắc gì nữa không? Yeah, sư cô. He said there are lots of Dharma doors and there's a requirement you need to cross your legs to obtain rebirth. I say no, there's no such a requirement. Ai nói cái đó? Cô đọc ở đâu ra? Ở đâu? Tôi đâu nói ngồi khi già mới vãng sanh được đâu. Tôi bây giờ nói cái đó hết. Cái pháp vãng sanh họ nói nhiều cái tầm bậy lắm. Chẳng như có mấy ông thầy đệ tử Tiến Hóa nói là muốn vãng sanh là phải nhập định, phải giữ giới. For example, there are lots of people who are spreading false information, misinformation about Pureland Dharma door. For example, they say to obtain rebirth you need to have samadhi power or you need to keep precepts. No such a thing. You don't need any samadhi power to obtain rebirth. Không cần phải có định lực mới là vãng sanh được.
You don't need to keep precepts to be reborn to Western Bliss Pureland. Không cần phải di giới mà vẫn vãng sanh được như thường. Okay? Because Randy's uncle got reborn, and I'm sure he didn't keep any of the 5 precepts. Cha ông cậu này nè, vãng sanh rồi. Tôi cam đoan cuộc đời ông, suốt đời ông không bao giờ ông giữ được một cái giới nữa, 5 giới, trong 5 giới không có giữ được cái giới nào hết. I can guarantee you he kept none of the 5 precepts in his entire life. Never mind about receiving precepts. Đừng có nói chuyện thọ giới nữa. Okay? Cái con bậy không có đâu. Vãng sanh là vãng sanh chứ còn giữ giới là giữ giới, nó khác nhau. So he says, then how come, why you say I need to cross my legs and say sit in full lotus? Tôi nói ngồi kiết già đâu có nghĩa là sư cô phải ngồi kiết già mới vãng sanh đâu. Tại ngồi kiết già, tại sư cô ngồi kiết già mới công phu mới tiến bộ lẹ được. The reason I teach her to sit in full lotus because it would help her kung fu progress, increase a lot quicker. Để cô đâu cần ngồi kiết già đâu. I say you don't need to sit in full lotus. Now you know. Bây giờ cô biết là không cần ngồi kiết già, ngồi không ngồi luôn nữa. You don't even need to sit. You can lie, nằm cũng được nữa, vẫn vãng sanh như thường. But what great? Thì vãng sanh được cái phẩm nào? Phẩm thấp dễ sợ. Very low. Remember why we came here? Tại sao tới đây làm cái gì? Tới đây để mà tu. Đây mà không dùng cái cơ hội này mà tu thì qua Tây Phương Cực Lạc ấy, thì phẩm nó thấp dễ sợ. Phí cuộc đời mình ở đây. Chỉ ngồi kiết già thôi. Thì ngồi thì muốn thì niệm Phật đi, đâu sao nữa. Còn lâu lắm, chưa chết đâu. Bà hỏi cái cô Phước Từ của Bắc Mạch chứ coi chưa chết đâu. Tôi cam đoan cô chưa chết đâu. She says, you taught me to cross my legs and then think of nothing. And what if I cross my legs, think of nothing, and I pass away, and I don't even recite the Buddha's name? How do I obtain rebirth? I said, you've been quite a ways from dying yet. If you ask Venerable Phước Từ, she can check your pulse and she can reaffirm that. Okay. Nói chừng nào chết? She did. Phước Từ did actually check her pulse. And what did she say? Nói sao? Chừng nào mới chết? Không có tăng này. He checked the pulse. He says this woman is full of water. That she has a lot of yin, and that's why she needs to cross her legs. And she's really struggling with that. She makes progress and then she regresses. Thì khỏi ngồi. I said, don't cross your legs anymore. It's okay. Đừng có đòi nữa thôi. Don't ask to make progress. That's all. Đừng có đòi phải tiến bộ nữa thôi. Sư cô hiểu lầm rồi. Đâu có ai bắt cô phải tiến bộ nữa. No one is forcing her to make progress. Let me get it clear to you. Không ngắt. Cái chùa này không bắt ai phải tiến bộ hết. We're not forcing anyone to make progress at all. Okay. Đó, sư cô là đòi tôi dạy phương pháp để tu luyện, tôi dạy phương pháp tu luyện.
cô vậy đó, cô làm được thôi chứ còn đâu cần phải tiến bộ. She in her 70s and she asked me to teach her a way to practice, and so I taught her. I taught her that what she learned is most of it is wrong. Tôi dạy cô những gì cô đọc trước giờ phần lớn là trật hết. Tôi dạy cô tôi dạy cô là trước giờ cách cô tu luyện cô là trật hết. I said, I also taught her the entire life of meditation. Her practice is all off, all wrong. She learned the wrong techniques. Doesn't know how to cultivate. Cô không biết dùng công. Okay, that's how I taught you. But it doesn't mean you have to do it our way. Đâu cần phải làm theo cái kiểu chúng tôi đâu. Đâu sao? Okay. You can practice blessings or you can practice wisdom. Mình có thể tu phước hoặc là tu huệ. Người có sức thì tu phước. If you are able to, you cultivate blessings. You need to cultivate blessings first. That's as a matter of fact. Thì ra quý vị phải biết rằng là muốn tu là trước phải tu phước cái đã. Có phước rồi, đủ phước rồi mới tu huệ được. It's only after you have enough blessings, that's when you can cultivate wisdom. The reason that you're able to cross your legs is because you have the blessings, enough blessings to keep your legs crossed. Thực sự quý vị một cái chân mà nó xếp bằng được là tại vì quý vị có đủ phước để mà xếp bằng cái chân. Okay? You have enough blessings to keep your leg crossed for 6 hours. Quý vị có đủ phước để mà xếp bằng được 6 tiếng đồng hồ. Okay? So you do that by two ways. Either you create blessings to do that. Mình tới đó bằng cách nào? Bằng cách là mình tạo cái phước để mà ngồi. Alright? Or you withdraw from your prior blessings to cross your legs. Hoặc là quý vị rút lại cái từ cái savings của quý vị đó. Trước giờ đã có sẵn đó, bây giờ kéo nó ra để mà xài. Okay? Ngày hôm qua có một người nói, yesterday is a lady who finally came to our lecture for the second time. Ngày hôm qua có cái bà kia tới nghe giảng pháp lần thứ nhì for the last 2 years now. And she says, Sư Phụ, I think of all the 84,000 Dharma doors, the most important one is giving. And I said, I have to agree with you. Ngày hôm qua cái bà đó bà nói, lần thứ nhì bà tới nghe pháp, hơn năm rồi mà tới nghe pháp nên nói lần thứ nhì thôi. Bà nghe lần này bà có vẻ bà có được cái lãnh hội gì đó, bà giơ tay bà nói, thầy ơi thầy, con nghĩ rằng trong 8 vạn 4.000 pháp môn thì pháp môn quan trọng nhất là pháp môn bố thí. Tôi nói lên đúng. Tất cả những pháp môn khác nó bắt đầu từ bố thí. All other Dharma doors begin with giving. Phải trồng phước. You have to plant blessings. You don't plant blessings, you cannot cultivate. Không trồng phước, tu không được. So if the reason that you can cross your legs is because you have those blessings already. Tại quý vị, ngày hôm nay mình xếp bằng được là tại vì đã có phước đó rồi. Mới xếp bằng được. Không có phước xếp bằng không được. You don't have the blessings, you can't cross your legs. So it's a very fast test that we give you immediately. Thành tới đây tôi thử cái việc ngay lập tức. Xếp bằng thì ngồi bao lâu? We tell you cross your legs, see how long you can cross your legs. Okay? I give you an example. Nói cái việc nghe. Cái mà không có phước. Okay? Because this is so clear. Nó rõ ràng như ban ngày vậy đó. All I ask of her is to sit 1 minute longer. Tôi nói sư cô là dạy sư cô mỗi lần ngồi thêm 1 phút cho tôi. That's 60 seconds. You get it? Ngồi thêm 60 giây thôi. Nghe rõ không? 60 giây thôi. Tích tóc, tích tóc, tích tóc. 60 times. That's all you have to do. Ngồi không được. Cannot sit. Ngồi thêm được 60 giây được không? Sao không được? Right?
intellectually speaking, can you sit for another 60 seconds? John? I don't care where you are. Can you sit for another 60 seconds? Of course you can, right? Tôi hỏi quý vị, hai người bên này, người Việt Nam, người Tàu. Tôi hỏi ông ngồi thêm cho tôi được 60 giây được không? Đương nhiên được chứ. Không biết ngồi bao lâu rồi, tôi nói chị ngồi thêm 60 giây tôi ngồi được không? Ai cũng trả lời được hết đó. Tại sao cô làm không được? She can't do it. So I scream at her. Tôi mắng cho một trận. Tôi nói, cô là người xuất gia, tu 50 năm trời rồi. Mà ngồi thêm 1 phút ngồi không được. You are a left home person for 50 years now. And I ask you to sit for 1 more minute, you can't. What kind of left home people are you? Person are you? Chửi cho một trận. Okay? Then I taught her. Xong tôi dạy cô. Làm sao ngồi thêm 1 phút. Not tiếng. Okay. Then I taught her how to sit for one additional 60 seconds. How to do that? Làm sao bây giờ? Còn ngừng làm sao bây giờ? Ngồi chừng nó bung làm sao bây giờ? Hả? Đầu hàng. She gives up. Okay? How are you going to cross your legs if you keep on unbuckling? Làm sao bây giờ? Amy, as soon as you cross your legs unbuckles. What are you going to do? To sit for another 60 seconds. I ask all of you. This is common sense. This is no secret. Okay? This is why I'm not even charging you for this information. Okay? What are you going to do? Chân nó bung ra làm sao bây giờ? You take a rope, you take a belt, you buckle up. Tôi dạy, tôi nói là lấy cái dây cột nó lại, lấy cái nịt cột nó lại. Làm sao nó bung nó được nữa? Is she willing to do it? No. Không làm. So it's a proof to you that you don't have the blessings. Intellectually you can do it because you have the blessings already. Get it? Cái người mà có phước rồi á, nói ta làm ngay lập tức được ngay, ta hiểu ngay là làm sao được ngay lập tức, đúng không? Ai mà ngồi chịu thêm phút ai làm được? Tại mình có phước rồi mình mới làm được. Mình nghĩ mình làm được là mình có phước. If you dare to think you're able to do it, you have the blessings. That's why you dare to think. Mình không có phước, mình không dám nghĩ mình làm được. Không dám nghĩ mình làm được. Ai làm được? Cái cột chân lại thôi. Đúng không? Mà không chịu làm. Tại sao vậy? Không có phước thành ra mình không chịu làm. You don't have the blessings. Even though you know, you're not willing to do it. That's lack of blessings. So first things first, plan your blessings. Bây giờ lo trồng cái phước trước. Is it clear? Nghe rõ ràng không? You can think, you can understand as much as you want, but all bottom line is you have to cross your legs and bear the leg pain. Cuối cùng quý vị phải xếp bằng để mà chịu đau. Okay? Now, there's another choice. Có một cách khác nữa. Okay? You go for rebirth in Western Bliss Pureland. Tới vãng sanh Tây Phương Cực Lạc. Qua bên kia không còn đau nữa. There's no more leg pains in Western Bliss Pureland. That's your only other option. No leg pains. Guaranteed. Qua bên kia, chân không đau nữa. Ngồi bao nhiêu ngồi không bao chân bao giờ nó đau. You never experience pain in the Western Bliss Pureland. Okay? That's why I told you. What did I tell you? Only two kinds of people. I see all you. Two kinds of people. Tôi nhìn quý vị có hai loại người thôi. One who needs my help, or one who doesn't. Người cần tôi giúp, người không cần tôi giúp. Which one are you? Quý vị là hàng loại người nào? Okay. Sao nó trả lời lẹ dữ vậy? So he says, I need your help. Why do you give me an answer so quickly? Think about it a little bit. Have a little bit of pride. Say, I don't need you.
Mình có phải có tự cao một tí đó. Tôi đâu cần thầy đâu, giỡn hoài. Tôi sao cần thầy được? Okay. As long as you're here, quý vị còn ở đây, you want, okay, to acquire wisdom. Ở đây, mà muốn mở huệ ra, phải chịu đau. In this world, you want to unfold your wisdom, you need to bear your leg pains. That's the quickest. Đó là cách lẹ nhất. Okay. So for example, ví dụ, có người khác, tôi dạy ngồi kiết già. I taught people who used to sit in full lotus and hurt too much. Ngồi đau quá đi. So, and they want to cultivate so much, so they go in a half lotus. Đau quá chịu không nổi, thôi ngồi bán già. Ngồi bán già, ngồi hơn 1 tiếng đồng hồ. And for several hours even. Ngồi được bán già, ngồi hơn 1 tiếng đồng hồ, nhiều hơn cả mấy tiếng đồng hồ luôn nữa. Giỏi như vậy luôn đó. Okay? And they come to me saying, I can't sit in full lotus. I can't sit for half lotus for a long, long time, but not full lotus. I don't last very long full lotus. Tới nói với tôi là ngồi bán già thì ngồi lâu, ngồi lâu không sao hết, ngồi kiết già ngồi được tí xíu, ngồi chịu không nổi, thành phải ngồi bán già vậy. You know what I told him? I said, you sit in full lotus. Ngồi 1 phút đó thôi, mà trong kiết già nó còn hơn ngồi bán già cả mấy tiếng đồng hồ nữa. You sit in full lotus for a few minutes, it's far better than sitting in half lotus for several hours. I'm teaching you the most powerful Dharma to unfold your wisdom quickly. Tôi đang dạy quý vị cái phương pháp mà mở cái huệ quý vị nó lẹ nhất. Okay. He says, so Master Shangyi has some legs problems. He cannot sit in full lotus. He does not need to sit in full lotus anymore. Ngài Thánh Nhất đâu cần ngồi kiết già nữa đâu. Okay, so if you endure the leg pains, cái việc ngồi chịu cái đau cái chân đó, okay, you endure it long enough, okay, then you understand how to turn it off. Cái vì mà khi chịu đủ đau rồi á, okay, đau đủ rồi á, thì ngày nào đó sẽ hiểu làm sao mà nó hết đau. That's your Vashar's word right there. Just like that, it's gone. Then you don't need to sit in full lotus anymore. Lúc đó mình không cần ngồi kiết già nữa. Until then, you're better off sitting in full lotus. Nếu trước khi mà tới đó là phải ngồi kiết già. How much longer? Còn bao lâu nữa hả? For you? If you asked, then it's a long, long time, my friend. Cái người mà còn hỏi tôi câu còn bao lâu nữa, tôi nói còn lâu lắm. Còn phải hỏi là còn lâu lắm. Cái người mà cắm cúi làm mới là lẹ. It's those who sit down, put their heads down and go for it. That's very fast. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? You see, Handa, you can think and scheme as all you want. Ultimately, you have to do that. Cross your legs and bear it, and you cannot wimp out. Okay? And it's not until you have enough blessings that's when you will do it. If you're not willing to do it, because you lack the blessings. Not the smarts, the blessings to do that. Be clear about it in you, okay? If you're not willing to do it, I teach you the methodology already. You're not willing to do it, it's because you don't have the blessings yet. Very clear, in her case. Right there. You're just tied up. That's all it takes. Why aren't you willing to do it? Nó dễ như vậy đó. Chỉ cột cái chân là thôi, mà không chịu làm. Không có phước. Tôi không bao giờ cột chân hết đó. She said, did I ever tie up my legs? I said, I never did. Why not? Tại sao vậy?
Tôi có phước quá nhiều rồi. I have too much blessings already. I don't need to tie my legs. I never had to tie my legs. Cái hồi đó là pháp tiểu thừa, hay là ngồi kiết già của đại thừa, nó khác nhau nhiều lắm. She says, I was able to do when I was younger. I said, no, when you were younger, you're practicing Hinayana, full lotus. I'm teaching her Mahayana full lotus. What's the difference? Nó khác nhau chỗ nào? It's Mahayana blessings. Muốn ngồi mà phước mà cái kiết già mà bên đại thừa là cái phần phước đại thừa, chứ không phải phước tiểu thừa. Nó khác nhau nhiều lắm. Ngồi chịu đau thôi. That's all you have to do. Ngồi thêm tí, ngày thêm tí nữa. Cái đó là phương pháp, nó lẹ nhất, most powerful. Ngồi chịu trần thôi. Thêm một tí, đứng dậy, chịu ngồi đứng dậy đi, xong ngồi xuống, thêm tí nữa, thêm tí, thêm 60 giây thôi. Quay lưng một cái là ngồi, nó hết đau ngay lập tức. Ngồi liên tục. She says, can I stand up and then continue my that 60 seconds? Say no, it has to be continuous. It's a nature of lack of blessing. She's still trying to figure out how not to do it. The instruction is very clear. All you have to do is bear it a little bit longer each time. That's all you do. And whatever it takes, you cross your legs to keep them crossed. You tie them up. I don't care what you do. You eat ice cream, you eat cheesecake, you eat whatever, you talk to someone, you watch TV, you do whatever you need to do to stay crossed for another 60 seconds. Okay? Bằng bất cứ giá nào, mình tiếp tục xếp bằng thêm một tí nữa thôi. Mình có chán nên mình cái óc mình chán, mình mới chuyện làm, mình chịu không nổi nữa, mình cứ ngồi tiếp như thường. Chân nó đau, cho nó chết luôn, mình cột nó lại, cho nó bung luôn. Có 60 giây, I'm only asking for 60 seconds of your life. Tôi cần xin quý vị có 60 giây cuộc đời quý vị thôi, chịu đựng thêm tí nữa thôi. Don't take it